阿爸叫啥子人？啥子？来呀，还给快来呀！来的把叫啊，谁来的把叫那姐？没有。姐，那姐吧去谁了？ว่าพอทุเรียนเดี๋ยวหน่อยเนี่ยเพื่อรับว่าพี่รับว่าแค่หาพอทุเรียนจะบล็อกนะจะบล็อกก็มั้งบูแต่บุ้มเพลงไงบุ้มอีกแกบูตัวใหญ่แล้วอันนั้นไม่ตลอดอันนี้บุกเนี่ยมึงก็แพ้แต่ละมึงเลยนึกว่าน้องบ้านนี่เลยย่อหล่อเลยเขาเดี๋ยวบ้าจอนเขาเดี๋ยวขี้แล้วพี่สาวว่าแค่หาปอละกักเลยนะคือวะเอามาเราอาชาเดืออาชากากกันก่อนเนี่ยเมลแกเนี่ยเมลแกรถเจ็บไปที่ยันก่อนซุ่มดินยะเซ่ซุ่มดินเซ่ผมเมลกะdet ser ut som det är fake. Fake av det. Vad betyder fake? Fake? Nej. Vad betyder fake? Det är lätt knock av det.
Må jeg komme går det lov med meg, va? Nei, der! Har du hørt denne her sangen her? Who in the freezer put the muffins in the hell? Who put the freezer in the muffins in Who in the hell put the muffins in the freezer? Who in the freezer put the muffins in the hell? Who put the muffin? Who put the Who in the muffins put the freezer in the oh. Who in the hell? Det var deg. Lilje der. Her. Hopp! Oi, freeze! Du måste inte ha Kua. Lên này được nè. Lên này được lọt chè nha. Nu thì lele. Amo lele. Qua hi khó đó vậy. Det er jo helt blått. Ok. Nei. Lilje. Vi har også noen av dem med det. De er bare nysgjerrige. Vi er bare turist, vet du. Da er det du nær melk alk til, eller hva er det jeg tar det? Da tror du meg gjerne det. Derfor skremte dem. Fordi hun gikk da. Là khi là đi ở với chi để cho. Ta tôi là khi ở với chi để cho. Ja. Ô còn đi lẹ còn đi đấy. Ta đi lọ cá lốtเลยvậy bạn ạ. Cái chi gọi lên đi vào là bà hà cú tua đó đi vào cái gì à cái chi bị tí gọi ra này.